Soi những chi tiết cực đẳng trong Liên Quân Mobi mà không ai để ý. Sự thật thứ nhất, nếu bạn để ý kỹ màn xuất hiện của Lorion và Bright thì sẽ thấy rất nhiều hình tròn, đặc biệt là Lorion. Có thể đây là năng lượng cơ bản của Aeternal được nhắc đến trong cốt truyện Roi, và dường như đây là hai vị tướng duy nhất có hình tròn này trên ảnh nền, và có thể những hình tròn trên nền Iggy cũng là những dạng năng lượng này. Sự thật thứ hai, hoa bỉnh ngạn là biểu tượng của sự chia ly và tuyệt vọng trong Violet huyết ma thần. Loài hoa này phủ kín lối đi của nàng. Điều này ẩn ý cho việc Violet đã bị chia cách khỏi đồng đội trong quá trình biến thành huyết ma thần. Nàng không thể chống cự và bị kiểm soát bởi những mặt tối trong ý nghĩ dẫn tới huyết ma thần chiếm lấy cơ thể. Hãy để lại thật nhiều comment nhé các bro, vì biết đâu bạn sẽ lên TV vào lúc nào đó.